Chào các bạn, trong video này thì chúng tôi sẽ trình bày cái cách thức khởi tạo, mở, xóa một chương trình trên hệ điều hành Fanuc. Chúng ta tiến hành như sau. Đầu tiên là tạo một chương trình mới. Muốn tạo một chương trình mới thì việc đầu tiên là các bạn phải về chế độ Edit. Đây, chế độ Edit đây các bạn. Đó, chế độ Edit, cái biểu tượng Edit, và trên màn hình thì chúng ta đã thấy chữ Edit nằm đây. Đấy, và ta tạo một chương trình. Đó. Thì để cho các bạn mới thì trước khi tạo thì các bạn phải nhớ là ta tạo một cái chương trình nào mà nó không trùng với các chương trình đã có trong máy. Đấy, ví dụ như ở đây có chương trình, chưa có chương trình O7. Tôi sẽ tạo, ta nhấn, đơn giản là ta nhấn O7 Insert. Đó, sau đó nhấn EOB Insert. Các bạn nhớ là không nhấn OB lúc tạo chương trình nha các bạn, sau đó mới nhấn. Rồi, bây giờ ta quay lại, giả sử như bây giờ O8, OB tạo rồi, giờ O8 không nhấn EOB nha các bạn. Bây giờ tôi thử nhấn EOB này. Nhấn EOB tức là End of Block, có nghĩa là kết thúc câu lệnh, mà đây là tạo chương trình, nó sẽ báo lỗi. Ta nhấn Insert. Đó, Format Error. Đó, bây giờ đơn giản là ta xóa End of Block, xóa chấm phẩy đi, sau đó ta nhấn Insert. Đó, sau đó giờ ta mới nhấn kết thúc End of Block, Insert. Đó các bạn. Đấy, các bạn nhớ nhé. Bây giả sử như bây giờ tôi tạo một cái chương trình số 7 đã có sẵn nào. Tôi gõ O7, máy sẽ báo lỗi ngay các bạn, Insert. O7 Insert. Đó, máy nó báo là Specify Program Already Exit, tức là chương trình đã tồn tại các bạn ạ. Đấy, ta không tạo được nữa. Đấy. Thế còn cách xóa chương trình. Xóa chương trình thì đơn giản lắm các bạn. Gõ tên xong nhấn Delete, thế là xóa. Bây giờ tôi tạo một chương trình O1236 Insert. Đó. Bây giờ tôi xóa chương trình này thì tôi nhấn O1236, nhấn Delete. Máy nó hỏi là Delete Program, có dấu hỏi chấm. Nhấn Exit nó sẽ xóa. Rồi, nó xóa đây các bạn. Đây. Bây giờ tôi thử xóa chương trình số 7. Tôi nhấn O7. Tiện đây thì tôi sẽ nói như thế này các bạn. Tức là miễn rằng nó ở chế độ Edit nha các bạn. Còn cái màn hình này không quan trọng, có thể là ở Program hoặc có thể là Directory Dear này, ta đều có thể xóa được, nhưng mà chương trình là phải chuẩn. Ví dụ bây giờ ở Program đi, tôi muốn xóa O7, nhấn Delete này. Đấy, thì máy nó hỏi là xóa chương trình này phải không, ta nhấn Exit. Đó, bây giờ ta mở đi lên hết O7 này. Hoặc ta để đây, ta muốn xóa O8 hay ta để đây, nhấn O8, nhấn Delete, Exit. Đó. Đó, 78 đã mất. Rồi bây giờ cách mở một chương trình đã có như thế nào thì rất đơn giản đấy các bạn. Ví dụ như bây giờ tôi muốn mở chương trình số 3, tôi cũng để chế độ Edit. Tôi để chế độ Edit đây các bạn. Đó, sau đó tôi gõ O3, tôi nhấn mũi tên xuống hoặc lên, 2 mũi tên này, cách nhanh nhất. Đấy, O3 nó đã lên màn hình. Hoặc tôi mở lại cái chương trình O1 thì tôi nhấn O1. Tôi nhấn cách thứ hai, đó là nhấn O Search. Đây là chữ Search các bạn. Đều được cả. Đấy. Bây giờ tôi mở cái chương trình O116 này thì tôi chỉ cần gõ O116. Tôi có thể nhấn phím lên xuống này hoặc là phím O Search đều được hết các bạn. Đấy, nhưng mà theo thói quen tôi là tôi hay nhấn phím lên xuống. Đó. Đấy, O116. Vâng, và hy vọng đoạn video này sẽ giúp ích được cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.